Mỗi ngày, mỗi khoảng trời xanh, cây xanh của thành phố càng bị thu nhỏ lại, nhường chỗ cho nhiều tòa nhà cao tầng. Những khối màu phản cảm thi nhau mọc lên. Trên khắp các đường phố, nạn ách tắc giao thông giờ cao điểm xảy ra như cơm bữa. Bụi khói, còi xe, đồng hành cùng dòng người đông như kiến, tìm mọi cách vượt lên phía trước như một bản năng sinh tồn. Nhịp sống đô thị mỗi lúc một gia tốc, khẩn trương đến ngạt thở. Vậy mà những dòng nước đen đầy mùi hôi thối trên các kênh rạch thì vẫn dửng dưng không muốn trôi. Những khuôn hình đau đớn ấy cứ ập vào ống kính tâm hồn tôi và thôi thúc tôi bấm máy. Có giỏ mà. Ô, ở đừng phải ra mùa hay quá. Cái thành phố Hồ Chí Minh tức là cái Sài Gòn xưa, tức là cái người ta gọi là hòn ngọc viễn đông. Từ cái thời xa xưa thì nó khác hẳn với bây giờ nhiều lắm. Mà hồi xưa thì tôi được biết là cái thành phố Sài Gòn đó thì nó cũng chắc khoảng chừng nửa triệu dân. Yeah. Nếu kể cả Sài Gòn chợ lớn thì cũng chừng chưa tới 1 triệu dân. Bây giờ thì rõ ràng là mình có tới 6 triệu dân, mà chưa kể những cái dân nhập cư rồi này kia thêm nữa thì có thể là gần đến 8 triệu dân. Trong một cái thành phố chưa được mở mang, thành ra nó bị dồn nén vào, nó rõ ràng nó tạo ra cái sự ngộp thở. Mà cái thứ hai nữa thì cái thành phố cổ hồi xưa đó mình thấy rõ ràng là một thành phố xanh. Tất cả những cái con đường nó đều có những cái cây cao bóng mát. Hồi xưa tôi nhớ tôi đi cái đường Nguyễn Du đó, hai bên là rộp bóng me mà mình chạy xe bên trong đó mình giống như mình đi trong cái đường hầm vậy đó. Và trong cái lá cây thiên nhiên như vậy, thấy tự nhiên mình thấy khỏe, không khí oxygen cái này đó. Còn bây giờ thì cây cao bóng mát gì thì chặt hết trơn. Mở rộng đường ra đành nhưng mà điều mình không có đáp ứng được cái đó. Thứ hai nữa là cái nước, cái sự thông thoáng của nước bây giờ nó cũng bị tràn ngập. Mình ở đó thôi. Giặt đồ coi đó. Giặt ở đâu? Em đây thì giặt chồng, giặt máy giặt đó chị. Còn em ở đây tắm rửa ở đâu? Dạ tắm ở đây luôn. Đi vệ sinh ở đâu? Dạ ở đây nè chị, trong đây. Cái nước đâu?
Nước em truyền từ nhà người ta về anh. Dạ. Đi vệ sinh đó. Dạ ở đây. Đi xuống dưới sông vậy hả? Ai cũng vậy hết trơn. Chứ giờ nhà lá không mà. Nhà người ta nhà tường, nhà mình nhà lá. Mấy nhà đôi bên mấy đây cũng vậy. Xa quê thì phải sao chịu vậy chứ giờ mình cảnh mình đi làm á thì chị nói chung là khu mà như mấy cái nhà này đi thẳng xuống cái này thôi, không chứ không ngoài ra không có xe, chứ không mình không có chỗ nào mình đi vệ sinh cho nó ổn định. Nói chung đi từ đây tới đầu ngõ này bấm cái gian rồi. Nhà sàn là thả xuống đây không? 5-6 giờ là đốt lên. Không xịt thuốc hả chị? Đây thường có xuống xịt đâu. Hôm nay là đỡ. Này đỡ đó, mấy bữa hôi lắm cô, đen tôi à. Đen thôi. Chờ nước xả là mình mới khiều ra được thôi, chứ còn nước lớn mình mới khiều được. Trôi ra đây. Vừa đó. Quanh năm là muỗi nhiều hay là có mùa chị? Mưa. Gần như 100% những người dân sống thành phố Hồ Chí Minh vừa là nạn nhân nhưng cũng vừa là thủ phạm. Như tôi nói, ví dụ như ô nhiễm nước thì thực tế người dân, bản thân người dân nào cũng có tham gia vào cái vấn đề ô nhiễm nước. Tất nhiên trách nhiệm để xây dựng những cái hệ thống xử lý nước thải tập trung là không phải trách nhiệm của người dân, bởi vì người dân không thể tự mình làm cái hệ thống xử lý nước thải để đạt đến cái mức thải ra môi trường được. Nhưng mà bên cạnh đó thì vẫn còn có những cái hộ dân là nhà vệ sinh của họ không có cái hầm cầu mà có khi thải thẳng phân ra cống rãnh, hoặc là nhiều người đổ rác trực tiếp xuống kênh rạch, đó cũng là nguồn gây ô nhiễm. Con người chúng ta khi mà sống trong một cái môi trường nào đó thì chắc chắn là cơ thể chúng ta sẽ bị tác động hàng ngày, hàng giờ và hàng giây của môi trường xung quanh. Thì nếu mà chúng ta chia thì có thể là hai nhóm, một cái nhóm là liên quan tới vi sinh vật và một cái nhóm không liên quan tới vi sinh vật. Nếu nói tới vi sinh vật là tức là nói bệnh truyền nhiễm, bệnh lây thì cái môi trường sẽ có những cái, nếu bị ô nhiễm sẽ chứa rất là nhiều tác nhân sinh bệnh, vi sinh vật sinh bệnh là những vi khuẩn, là những ký sinh trùng. Cái trùng mà nhỏ mà chúng ta không nhìn bằng mắt thường được, hoặc là nhìn rất là khó, ví dụ mấy con giun chẳng hạn, giun nhỏ xíu á, rồi virus tức là siêu vi trùng. Thì những vi sinh vật đó nó có thể có trong nguồn nước thải. Thí dụ như cái kênh Nhiêu Lộc chúng ta hiện tại thì nhận nguồn nước thải từ khắp nơi, từ cống khắp nơi đổ ra, thì trong đó có thể có phân, có rác, và những phân rác đó nó sẽ là nơi cái nguồn chứa vi sinh vật gây bệnh. Và khi cái nguồn rồi kênh Nhiêu Lộc sẽ bốc mùi và bay hơi, và nó sẽ mang theo những vi sinh vật đó. Chưa kể là những vi sinh vật đó sẽ đi theo cái nguồn nước đó để trở về sông Sài Gòn và trở về sông Đồng Nai, và từ đó nhà máy nước Thủ Đức lấy nước. Nếu xử lý nước, nhà máy nước Thủ Đức, giả sử là nhà máy nước Thủ Đức xử lý tốt đi nữa, thì trong lúc quá trình phân phối theo đường ống nó trở về với cái nước sinh hoạt, thì nếu cái xử lý nước sinh hoạt nó không tốt thì vẫn còn vi sinh vật, vẫn có vi sinh vật. Chưa kể là những cái thùng chứa những cái vật chứa nước đó có thể sẽ không được xử lý tốt, không được rửa sạch, thì vẫn có vi sinh vật. Như mình dọn cỏ xong là mình gom rác, là mình trào cho nó gom lại một chỗ rồi mình mới vớt được. Dù một ngày vậy có thể là vớt 3-4 tấn, nhưng mà theo kiểu mà một tháng vậy mà mình vớt khoảng chục bữa, mười mấy bữa, chứ mình đâu vớt hết trọn tháng được, tại mình mất đi làm tùm lum mà. Chị thấy vớt sạch bữa nay chứ khoảng 2 bữa sau là chị thấy quá trời rồi. Ở đây tôi thấy ô nhiễm quá. Lớp bà con ở đây dân ở đâu lại đó, rồi cái làm mộc á, rồi cái mùi hôi thối lắm. Nhiều khi thậm chí mà tôi ở trong nhà mà tôi mỗi lần á tôi làm việc xong á tôi muốn ra sân tôi đứng tôi nghỉ ngơi không được, rồi có mùi kinh rồi nó xông lên, rồi lớp rồi mấy bà con cũng khổ, cũng làm mộc, nhưng mà vì hoàn cảnh đó thôi mình cũng phải chịu thôi. Mùi bọc và mùi kinh nó xông lên vào nương nước thải của con kênh rạch này nữa, rồi rác rến rồi nữa, rồi đâm ra nó
ảnh hưởng cũng nhiều. Rồi ô nhiễm là chuột nữa, từ dưới con kinh lên cái nhiều khi đang ăn cơm mà chuột nó đi với chân mình, nó giỡn như chơi, nó coi thường. Trước đây thì chúng ta còn có nhiều nhà máy gây ô nhiễm không khí nằm trong nội thành. Bây giờ về cơ bản thì đã di rời rồi. Tất nhiên vẫn còn một số nhà máy họ chưa di rời theo đúng tiến độ. Tuy vậy thì cũng giống như bất kỳ đô thị nào trên thế giới thì ô nhiễm không khí chủ yếu là từ hoạt động giao thông. Hoạt động giao thông vận tải thì gây nên những cái thải ra những cái chất ô nhiễm không khí, ví dụ như SO2, CO, CO2, ozone, bụi, chì, vân vân, thì có tạo ra một cái chất lượng không khí là không tốt tại thành phố Hồ Chí Minh. Bụi bay trong không khí, bụi bay trong không khí, thí dụ như cái chỗ làm đường, những khu làm đường có lô cốt chẳng hạn, thì chúng ta chạy xe thì bụi nó bốc lên, và trong bụi đó chắc chắn sẽ có vi sinh, chẳng những có vi sinh vật mà có những cái hạt bụi rất là nhỏ. Hạt bụi đó có thể là hạt bụi khoáng chất thôi, là giống như bụi đường thôi, cũng có thể là những hạt kim loại, hay là có bụi vải, bụi, nói chung là tất cả mọi thứ bụi. Khi nó hít vào thì nó sẽ đóng ở trong đường hô hấp, mà nhiều nhất là phổi, và lâu ngày chạy tháng thì khi hít vào trong phổi chúng ta sẽ phải phản ứng lại, và màng nhầy của cái ống thở của chúng ta gọi là cái phế quản, khí phế quản nó sẽ phải dày lên, tự nhiên chúng ta phản ứng lại, và lâu ngày cái độ đàn hồi của những cái hệ thống khí phế quản nó sẽ giảm bớt đi, và do đó khả năng hô hấp chúng ta sẽ giảm xuống. Và khi chúng ta về già thì cái khả năng hô hấp đó do tuổi già nữa nó nhiều lên, và lúc đó bệnh sẽ lộ ra dưới dạng là suy hô hấp mãn tính, hoặc là một cái nhóm bệnh gọi là bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, mà bây giờ gặp rất là nhiều, và gây ra cái triệu chứng y như suyễn vậy đó, y như bệnh suyễn, phải thở khí dung, rồi phải thở thuốc giãn phế quản thì mới đỡ, và cái bệnh nó gần như là không thể trị khỏi. Cái bụi này nó hay dị ứng lắm chị. Đối với những người mà không bị dị ứng á, là nó ngứa mũi vậy đó, là mình phải đeo khẩu trang. Em bịt với em đội mũ đó, để cho nó không bụi vô trong đầu mình á chị. Bụi là tóc mình nó dài á, mình gội miết là nó như lúc nó đau đầu. Người dân ở vùng chú có bị mắc bệnh hô hấp nhiều không? Thì nói chung các cháu là nhiều, và các cháu cái cỡ mà cũng đang nó đề kháng nó yếu, đó, cho nên đôi lúc có khi là nó mắc cái bệnh nó nhiều, chứ còn người lớn thì nói chung là uống thuốc cũng hết, các cháu thì đồng. Xe gắn máy là một cái hiện tượng thảy khói kinh khủng lắm, là tức là đứng một cái ngã tư mà chúng ta đứng trong một cái luồng xe gắn máy vậy, và đứng trong giữa luồng đó, là mỗi lần tôi đứng đó tôi là mình nghĩ nếu mình không có kiến thức thì mình không sợ, là mình có kiến thức mình hiểu được cái đó là mình tự nhiên rất là sợ cái đó. Bao nhiêu cái thải của xe gắn máy ra là mình đều hít thở ra hết, và oxy carbon, rồi khói bụi, dầu nhớt, tất cả những cái đó là nó nằm trong này hết, là chính cái đó là nguyên nhân gây bệnh phổi, những cái bệnh mà về đường phổi đó. Thành ra là cái chuyện mà khói từ xe gắn máy, xe hơi
nó thứ nhất là làm tăng nhiệt không khí, nó làm tăng nhiệt lên nha. Thứ hai là những cái chất thải trong khói bụi, trong cái khói xe đó, nó làm ô nhiễm đường hô hấp của mình. Rất hân hạnh được đón tiếp quý khách, rất hân hạnh được đón tiếp quý khách. Về tiếng ồn thành phố Hồ Chí Minh thì tôi là một người quan tâm đến lĩnh vực này và đã từng theo dõi cái mức ồn tại thành phố Hồ Chí Minh khoảng 20 năm qua, thì thấy một điều như thế này. Thứ nhất là mức ồn nó tăng trong những năm qua. Tuy nhiên những năm trước, cách đây khá xa, thì khi mà mật độ giao thông nó chưa nhiều, dân số chưa đông, thì cái mức ồn nó tăng khá nhanh, bình quân khoảng 0,5 decibel một năm. Nhưng mà bây giờ trong những năm gần đây thì cái đô thị của chúng ta gần như đã bão hòa, cho nên mức ồn nó không tăng được nhiều nữa, bởi vì nó đã tăng đến cái mức mà không thể tăng hơn được nữa. Thứ hai nữa là giữa ban đêm với ban ngày, trước đây thì chênh lệch rất lớn, bây giờ chênh lệch cũng không còn nhiều nữa. Nhìn chung lại thì cái mức ồn do giao thông vận tải ở thành phố Hồ Chí Minh hiện nay rất cao, bình quân là phải khoảng trên nhiều tuyến đường là trên 80 decibel. Mà chúng ta cứ hình dung với cái 80 decibel so với cái tiêu chuẩn ban đêm là 50 decibel thì nó vượt đến 30 decibel, một cái mức rất là lớn. Ngoài tiếng ồn do hoạt động giao thông vận tải là nguồn chính, thì trong đô thị còn có những cái nguồn ồn do các cái hoạt động thương mại dịch vụ, ví dụ như các cái sân khấu ca nhạc, các cái điểm karaoke, các cái nhà hàng hát với nhau, các cái trạm máy phát điện, các cái vũ trường vân vân. Thì những cái khu vực này thì nó cũng có cái đặc thù nữa là nếu nó hoạt động về ban đêm, và phần lớn những cái khu mà vui chơi giải trí như vậy thì nó lại hoạt động về ban đêm và hoạt động về khuya, cho nên nó cũng ảnh hưởng đến cái đời sống của nhân dân. Ồn, cái lỗ tai người ta nó có nhiều ù hết trơn luôn đó, ồn lắm luôn đó. Em ngồi bán hàng về nhà ta em bị điếc luôn. Để nói tới tiếng ồn thì sẽ nói tới một cái vấn đề nữa, là một cái thí dụ mà người ta trong y khoa người ta đề cập hoài, đó là những người thợ làm việc trong những môi trường ồn ào lâu ngày, trong những nhà máy mà có tiếng động nhiều, thì họ sẽ lâu ngày họ sẽ bị điếc, gọi là điếc chức năng, tức là tai và hệ thống thần kinh họ hoàn toàn bình thường giống như mình, nhưng mà lâu ngày họ nghe quen tiếng ồn rồi, bây giờ để nói chuyện với họ thì phải nói rất là to thì họ mới nghe, thì là điếc chứ còn gì nữa. Có ông bạn Đức thôi, ông qua đây ông không chịu nổi cái tiếng động. Ông đi taxi đó thì ông lên, đầu tiên là ông lên taxi, ông nói là nếu anh đi từ điểm từ đây tới đó mà anh không có kèm thì tôi thưởng anh thêm 20.000. Để quy hoạch thành phố, dĩ nhiên là những cái thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh hay Hà Nội là có một cái lực hút rất lớn, vì mình tập trung những cái tài nguyên về kinh tế và những cái việc khác ở những cái trung tâm này, thì nó sẽ hút, một năm mình hút vô cả triệu thanh niên ở nông thôn về đây. Thì bất cứ một cái hệ thống nào mà thiết kế có tốt tới đâu nữa đó mà nó cũng có một cái giới hạn. Hồi cả 100 năm trước khi người Pháp thiết kế cái thành phố này đấy, là họ thiết kế cho 1 triệu, khoảng theo tôi được biết khoảng chừng 1 triệu người, 1,5 triệu người, là họ đã nhìn xa lắm rồi. Anh thấy không? Mà bây giờ phần lớn những cái hệ thống về thoát nước và của những công cộng họ đó mình vẫn đang sử dụng. Nhưng mà bây giờ dân số mình 7 triệu là chính thức. Còn kể là nhập cư hay là vãng lai nữa thì là biết bao nhiêu. Thì khi mà một cái nhà mình chỉ chứa được mà 2 người, mà bây giờ anh cho 20 người vào ở đó thì dĩ nhiên nó bê bối. Đấy. Mà thầy, vấn đề thứ hai là vấn đề là quy hoạch. Nếu mình không có một quy hoạch để sống ngăn nắp thì không thể nào sống sạch được. Quy hoạch là một khoa học thật sự. Khoa học đây được tích hợp bởi các cái khoa học nhỏ. Nó tích hợp 4 yếu tố là chính trị, chính sách, môi trường, kỹ thuật và yếu tố con người xã hội. Thế thì các nhà
kiến trúc và xây dựng của đô thị thành phố Hồ Chí Minh nghĩ gì về cái kiến trúc đô thị ở đây đây, quy hoạch như thế. Em ơi Hà Nội chóp, em ơi Sài Gòn chóp, kiểu như vậy thôi. Nhưng mà kiến trúc Hợp Khởi đó nó vẫn có. Hợp Khởi là gì? Hợp Khởi nó có nhà cao, nhà thấp nha, nhà cao, nhà thấp nha. Hợp Khởi vô ra vô lung tung en ha, Hợp Khởi nó cong tròn không. Thì bây giờ cái bài toán của chúng ta bắt họ chuẩn mực hết nên là rất là khó. Đúng ra đó, nếu mà về chuẩn mực á, tôi nghĩ là khu phố này nè, tôi nói 5 tầng là 5 tầng đều hết. Thật ra cái Hợp Khởi nó từ cái đó, từ cái sự không đồng đều, không đồng đều. Mình có thể đi tìm một cái giải pháp ở trung hòa, thì có thể tôi nghĩ rằng cái bảng quảng cáo với màu sắc vừa rồi có một số Quỳnh màu sắc tôi nghĩ cũng hơi khó. Mà đương nhiên màu sắc mà cấm mấy màu đó thì đúng, nhưng mà nếu mà nó điều quá chắc là thành phố nó buồn. Từ lâu rồi tôi rất muốn là một đô thị của Việt Nam thành một đô thị sinh thái, ecological urban. Rất mong, và trong lý thuyết tôi đã vạch được và vẽ ra và xây dựng được những nguyên tắc, những định nghĩa, những nguyên tắc với những cách tiến hành như thế nào, những tiêu chí như nào, nhưng khó lắm, không thực hiện được. Cái nói cụ thể về vấn đề môi trường á, thì cái hướng thì nó có nhiều hướng. Tôi nghĩ cái hướng không quan trọng bằng cái vấn đề mật độ dân số. Là vì nếu như hồi nãy đó mình nói mình chen chúc quá thì cái nó mất trật tự. Nó mất trật tự thì nó sinh ra những vấn đề môi trường, vấn đề xã hội. Thì để không chật chội đó thì anh phải nới, anh có một cái không gian để anh giãn dân ra. Chứ còn nếu mà cái mật độ mình như vậy đó thì từ kẹt xe nha, từ không phải là môi trường mà đến vấn đề kẹt xe, vấn đề tất cả này là về vấn đề dân số chứ không phải vấn đề giao thông. Quan trọng là thành lãnh đạo thành phố đang muốn tốt, cái đó rất là quan trọng. Thành phố thấy như đó, bí thư, ủy ban ai cũng muốn hết, nhưng mà cái khối lượng phát triển nó nhiều quá, từng bước làm, nó nhiều công việc làm quá. Thành ra mình phải đồng cảm với cái cơ quan nhà nước. Quay mệt quá. Hiện nay đó thì cái sức khỏe cộng đồng nó bị ảnh hưởng trầm trọng lắm. Trầm trọng, phải nói là rất trầm trọng. Và tôi chưa biết bao giờ thì mới có khả năng giải thoát được cái này. Đâu phải muốn bóc trúng cây kim chích đâu phải dễ đâu. Thành ra những cái tầm nhìn mà nếu người ta nghĩ là tới kinh tế thì phải nghĩ tới sức khỏe trước. Đó là chưa nói sức khỏe cũng là vấn đề hạnh phúc. Mình cũng chưa làm cái bài toán mà ở nước ngoài họ gọi là kế toán môi trường đó. Nếu mình tính cân đong đo đếm hồi xưa mà giờ mình được như vậy mà mình xả rác ở nhà như vậy thì tới lúc mà mình phải dọn rác, chưa kể những cái thiệt hại về vệ sinh công cộng này đó, thì có lẽ là cái giá nó phải trả cũng cao lắm. Có lần con bị đi qua khỏi đầu chợ, con ho lên và con còn hắt xì nữa. Con lúc đầu là con cũng không chịu đeo khẩu trang, nhưng lúc sau là con phải tập đeo khẩu trang và hít thở trong khẩu trang. Thế là mỗi sáng là ông ngoại hoặc người thân trong gia đình con là cứ đưa cho con khẩu trang, con đeo giày vô rồi chuẩn bị tới trường luôn. Đứa con trai tôi đó hồi nó 7 tuổi đó mà nó về Việt Nam đó thì tối ngày tôi đưa ra ngoài đường, tối ngày nó đi lượm rác. Ai xả cái nó đi tới nó lượm rác vì nó rất khó chịu khi nó thấy cọng rác trên trường. Tại vì sao vậy? Từ hồi nó đi học 3 tuổi là cô nó đã bắt nó đi lượm rác. Dạ, ở Mỹ. Nó đi lượm rác, nó lượm rác trong nó không được xả gì, rất là lượm. Và đi ra đường mà xin lỗi anh chị đó, bây giờ tôi về đó nhiều khi cũng quên ngồi trên xe ăn ô mai hay là ăn cái trái gì đó thì tôi quay kiếng xuống, cái tôi giục cái hột ra ngoài đường.
Thì mình nghĩ cái hộp thì có gì đâu rồi, đâu có phải là bao plastic, bao nhựa. Tôi mới rột cái hộp ra, tụi hai đứa nó ngồi sau xe nó la, nó nói trời ơi ba, tại sao vậy? Con bé nhà tôi nó là biểu tôi ngừng xe, lùi xe lại lượm cái hộp đó lên. Thì cái này vì nó đã được đào tạo dạy trong trường. Tôi nghĩ từ lúc bé đó, và không những cái đấy là những cái kiến thức, thưởng thức phổ thông về những cái vấn đề nguy hại môi trường, khói gì thì nó hại ra sao để nó lớn lên nó biết nó tránh và nó biết sợ. Nó có biết sợ thì nó mới đặt yêu cầu lên xã hội để thay đổi. Cái ý thức đó thì nó phải được trong cái giáo dục và được những cái gương, những cái tấm gương để họ quen. Ở Việt Nam mình, cái văn hóa mình cũng hay lắm. Ví dụ tôi nói dạy con thì phải dạy từ thuở còn thơ nhé. Rồi dạy con thì dạy cái gì? Dạy học ăn, học nói, học gói, học mở. Đúng không? Tôi nghĩ người dân ở thành phố không vô cảm, họ bức xúc, họ tha thiết, họ giận dữ, họ bực bội, họ tức tối. Tất cả những cái điều đó không thể gọi là họ vô cảm được, không phải là họ vô cảm. Nhưng mà cái gì đó mà nếu cứ lặp đi lặp lại dần dần đấy, nó mới mòn mỏi đi, mà nó triệt tiêu dần, thì lúc đó nó tạo thành một cái vô cảm, mà vô cảm giả. Nếu mà được khơi dậy, được bộc lộ ra, được mà làm cho họ thấy ra, thì cái sự vô cảm đó sẽ không còn nữa. Thì giúp các em biết được một nhận biết, ở mức độ nhận biết được những cái tác nhân gây hại, gây ô nhiễm môi trường. Đồng thời cũng giáo dục được các em là một số cái biện pháp, cũng như là giáo dục cái ý thức các em để góp phần bảo vệ môi trường qua những cái công việc phù hợp với các em.